Bạn ơi, bạn có nhớ không? Lần đầu tiên tỏ tình với người mình thích, bên kia có nói gì không? Tôi nhớ, bởi vì tôi sẽ không bao giờ quên được mặt đó. Tôi 15 tuổi, lần đầu tiên trong đời có can đảm gửi cô gái đầu tiên tôi thích khi còn trẻ. Khởi động mạnh, tấn công dữ dội. Sau đó anh ta lại nói hai chữ đó với tôi. Anh ấy nói xin lỗi. Xấu xí từ chối, tôi ơi. Đó là tháng 9 năm 2009. Tôi vừa tốt nghiệp tiểu học, bị cha mẹ từ thị trấn nhỏ phía Bắc nhận được học ở Quảng Châu. Lúc đó vì sự khác biệt giữa Bắc và Nam, thêm vào đó là sự khác biệt về môi trường và ngôn ngữ, tôi đặc biệt không thích ứng, cũng không kết bạn, còn bị người khác loại trừ. Họ luôn gọi tôi là gì? Mặc dù đương nhiên không hiểu, nhưng nghe giọng điệu của họ giống như đang xúc phạm tôi. Cho nên tôi nhanh chóng chán học rồi, trộn xung quanh cả ngày, chỉ cần làm quen với các mối quan hệ một chút. Nhưng vẫn có rất nhiều người không thích tôi là người ngoài cuộc. Cho đến nửa học kỳ sau, tôi có một người bạn cùng bàn mới. Tên nó là Bắc Trân. Hắn tên là Tiểu Xuân. Rất không biết xấu hổ khi nói, ấn tượng đầu tiên của tôi về anh ấy đó là chân của anh ấy. Đặc biệt là khi anh ấy mặc quần đùi dài, mỏng và trắng. Ôi mẹ ơi, trực tiếp chọc vào trái tim nhỏ bé của tôi rồi. Nhưng lúc đó còn trẻ và thiếu hiểu biết. Dần dần có số, tôi bị mê hoặc sâu sắc. Lúc đó cậu còn nhỏ, nghi cứ như vậy biến thái rồi. Cậu chưa từng nghe câu nói đó sao? Gì cơ? Trái tim của nam sinh trung học bẩn hơn nhà vệ sinh. Tôi thấy chỉ có bạn là bẩn. Lúc đó Tiểu Xuân không gạt bỏ tôi chút nào, như một thiên thần nhỏ, đặc biệt muốn nói chuyện với tôi. Tôi cũng rất thích trêu chọc anh ấy. Nhưng lúc đó còn nhỏ không? Cách con trai bày tỏ thích là chơi đùa. Một hôm tan học, anh ấy muốn đứng dậy và thư giãn. Tôi liền lặng lẽ rút ghế của anh ta đi. Và khi anh ấy muốn ngồi xuống, bùm một cái mông ngồi trên mặt đất. Ngay khi tôi có một chút tội lỗi và một chút trộm cắp, khi một đi xem biểu cảm của anh ấy là gì, tìm thấy anh ta đang ngồi trên mặt đất, có một loại phù thủy già nhìn tôi như muốn giết Bạch Tuyết. Dù sao, chúng tôi đã nhìn nhau như vậy trong 10 giây. Phòng học ban đầu cũng yên tĩnh như vậy trong 10 giây. Hắn không phản ứng. Lúc này nên vung nắm đấm đánh tôi. Tôi cũng không phản ứng. Lúc này tôi nên chạy. Cho đến khi hắn ra lệnh, cả hai chúng tôi đều phản ứng cùng một lúc. Yuan Đông Đông, đồ khốn nạn. Không nói gì thêm, tôi chạy thẳng ra ngoài lớp học. Không ngờ anh ấy không rơi một giọt nước mắt nào, đuổi theo tôi suốt chặng đường. Từ tầng 3 đến tầng 6 rồi từ tầng 6 đến tầng 3. Cuối cùng tôi không chạy được, bị hắn đẩy đến góc chết. Tôi không chạy được nữa. Chị hôi thối không phải là chị hôi thối. Mày đánh tao đi. Mày đánh tao đi, tao sai rồi, tao sai rồi, tao sai rồi. Cậu cười rất vui khi cậu hút phân của tôi. Khi không chạy được tôi, anh bắt đầu nhận sai rồi phải không? Tao sẽ đá mày vào tao. Hắn cho tôi một cú đá. Lúc đó suýt bị mất như vậy. Em bé tương lai của tôi có thể không được sinh ra. Tôi không thở được vì đau, trực tiếp nằm trên mặt đất. Anh ấy thấy vậy đặc biệt lo lắng quan tâm đến tôi. Cô ổn chứ? Bạn đừng giả vờ nữa, bạn nói đi. Thật đau giả đau. Tôi có nên gọi xe cứu thương cho anh không? Đừng làm tôi sợ, nói gì đi. Lúc đó tôi cũng không ngờ, rõ ràng là hắn đá tôi trước, và anh ấy đã khóc trước tôi, và tôi phải an ủi anh ấy. Này, tôi yêu bạn khóc cái gì vậy? Tôi tưởng anh sẽ bị tàn tật. Nếu anh tàn tật thì tôi phải chịu trách nhiệm. Tôi sẽ không sống đủ cho phần còn lại của cuộc đời anh.
Tôi còn trẻ, tôi còn trẻ. Em không muốn chăm sóc anh. Vợ, anh biết. Sao? Lúc đó tôi thực sự bị bạn không nói nên lời. Tôi bị sao vậy? Lúc đó tôi còn nhỏ. Tôi còn rất nhiều tuổi trẻ. Em sợ kiếp sau sẽ rơi vào tay anh. Không được được. Dù sao, phía sau bạn còn có nhiều điều làm tổn thương trái tim tôi hơn để nói. Sao? Kể từ sau khi Sid bị anh ta đã bỏ rơi, mối quan hệ giữa chúng tôi không xa nhau. Nó gần hơn một chút. Lúc đó, phong cách trong trường học sắp bắt đầu yêu đương. Lộn xộn với quan hệ nam nữ. Cũng không phải. Các bạn biết mà. Đúng lúc đó, không ai biết tình yêu là gì. Nhưng ai cũng muốn nổi loạn thử xem. Hãy nếm thử cái gọi là tình yêu này. Nó trông như thế nào? Đương nhiên tôi cũng có ý tưởng theo xu hướng này. Sau một đêm suy nghĩ của tôi tìm thấy Tiểu Xuân là người đầu tiên tiếp xúc gần gũi với tôi như vậy. Còn không ghét bỏ cô gái của tôi. Anh ấy chỉ định là thích tôi. Vậy thì tôi sẽ miễn cưỡng cho anh ta một cái. Một cơ hội để yêu với tôi. Tại sao bạn lại hôi hám và vô liêm sỉ như vậy? Một ngày nọ, khi tôi đi với anh ấy sau giờ học, tôi đặt anh ta vào góc tường, tôi nói. Cái đó. Tiểu Xuân. Tôi thích anh. Ngươi nói chúng ta không muốn nói chuyện yêu đương thử xem. Hắn nhìn tôi chằm chằm vài giây, rồi đột nhiên bật cười. Ha ha, xin lỗi vì đã từ chối. Cô vừa nói gì? Tôi nói xin lỗi vì đã từ chối. Ngươi nói ai xấu xí? Tôi nói bạn xấu tôi xấu với bạn xấu bạn tôi xấu. Lúc đó cái của tôi vẫn đang phát triển. Trái tim nhỏ màu hồng. Nó rơi xuống đất và vỡ vụn. Anh ấy từ chối, tôi có thể. Nhưng làm sao anh ấy có thể nói tôi xấu xí? Vì vậy, bạn thực sự phá vỡ ngôi nhà. Phải, không phải xấu lắm sao? Lúc đó có chút, còn bây giờ thì sao? Bây giờ vẫn còn một chút. Mặc dù lúc đó sau khi bị anh ta xấu hổ từ chối, bề ngoài tôi vẫn giả vờ là một cặp. Không sao đâu. Vẫn là bạn. Sau lưng tôi thực sự rất buồn. Và tôi cảm thấy tôi không yêu vì muốn yêu. Hình như tôi thật sự thích anh ấy rồi. Đến trước kỳ thi trung học năm thứ 3, có rất nhiều bạn học đến nhà hàng nhỏ của nhà tôi ăn cơm. Tiểu Xuân cũng đến. Mọi người đều biết tôi thích anh ấy. Từ bây giờ chúng ta ngồi cùng nhau. Ngay cả khi mẹ tôi đang phục vụ, các bạn học còn là ó. Để Tiểu Xuân cũng gọi mẹ. Mẹ tôi nghe xong liền cười giúp bà giải vây. Này, các ngươi không được bắt nạt Tiểu Xuân. Tiểu Xuân như vậy ưu tú cô gái. Nhà chúng ta đều có thể xứng với cô ta. Nói xong còn đặc biệt nhìn tôi một cái. Tôi ngượng ngùng nhìn Tiểu Xuân một cái. Hắn vùi đầu rất thấp rất thấp. Tay đặc biệt đỏ. Nồi lẩu rất nóng. Và mặt tôi rất nóng. Lúc đó tôi chỉ nghĩ mẹ tôi nói đùa thôi. Nhưng sẽ sớm tốt nghiệp trung học cơ sở. Các bạn học không bao giờ đến cửa hàng của tôi ăn tối nữa. Mọi người đều đi theo con đường riêng. Xe nhỏ cũng về quê ở Tứ Xuyên đi học trung học. Và điểm của tôi không tốt. Sau 2 năm học trung học nghề, tôi vào quân đội làm lính. Cả hai chúng tôi đã không gặp nhau trong một thời gian dài. Nhưng ngay khi tôi nghĩ
Câu chuyện nhỏ về tuổi trẻ giữa tôi và anh ấy. Khi nó kết thúc như thế này, chúng tôi đột nhiên có một cơ hội gặp gỡ. Đó là năm 2019, 10 năm sau. Tôi đã làm việc rồi, đi du lịch đến thành phố Lúa. Còn lúc đó thì sao? Đang học đại học ở Thành Đô. Tôi rất không biết xấu hổ, chủ động gửi lời mời cho anh ta. Này Hazu, không biết cậu còn nhớ tôi không? Đồ của tôi xem vòng kết nối bạn bè của bạn. Bạn vẫn đang học đại học ở Thành Đô phải không? Vừa vặn gần đây tôi muốn đến Thành Đô một chuyến. Nếu bạn có thời gian, chúng ta ăn cơm gặp nhau nhé. Lúc đó hỏi anh ta có muốn gặp không. Tôi rất lo lắng, nhưng không ngờ anh ta lại đồng ý đặc biệt thoải mái. Tất nhiên là tôi nhớ anh, Đông Đông. Trước đây tôi xem vòng kết nối bạn bè của bạn, bạn thích đi du lịch khắp nơi. Đã bao giờ bạn đến Thành Đô chưa? Tôi mời bạn ăn cơm đây. Có nghĩa là chúng ta đã nghĩ đến việc đi cùng nhau. Chúng ta lại muốn đi cùng nhau. Cái gì gọi là lại? Ôi, để yên đi. Dù sao, bạn đến và nói với tôi rằng tôi sẽ mời bạn ăn tối. Đó là lần đầu tiên chúng ta gặp nhau sau 10 năm. Mọi người đều trưởng thành rồi, suýt chút nữa không nhận ra dáng vẻ của nhau. Chào Đông. Tiểu Xuân, lâu rồi không gặp. Đã lâu không gặp. Cô đã trở nên xinh đẹp hơn. Trước đây tôi không đẹp sao? Tôi không biết nói chuyện. Bạn tập cờ bắp này rất tốt, thường xuyên tập thể dục. Thỉnh thoảng. Vậy tôi mời bạn ăn cơm. Được. Thật ra lần này gặp mặt chúng ta không có nhiều thời gian. Sau này tôi còn phải đi du lịch không? Nhưng cuộc hội ngộ này 10 năm sau, liên lạc lại với cô Hazu, tất cả đều khiến tôi cô đơn trong một thời gian dài, trở nên ấm hơn rất nhiều. Khi tôi đi, anh ta đến đón tôi. Con chủ động hỏi tôi một câu hỏi. Cậu nói lần sau chúng ta gặp nhau là khi nào? Lần sau? Nếu không lần sau tôi hẹn bạn đi trượt tuyết đi. Có vui không? Tôi không biết. Vui lắm, tôi cũng không biết. Nhưng em có thể cùng anh bắt đầu từ đầu. Bạn đang nói về trượt tuyết. Tôi đang nói về trượt tuyết. Được. Hãy để mọi thứ bắt đầu lại từ đầu. Vài tháng sau chúng tôi hẹn nhau đi núi Trường Bạch. Mấy ngày đó cụ thể xảy ra chuyện gì? Tôi không nhớ nữa. Tóm lại là hai chúng ta tân binh tiểu bạch, luyện tập ở cánh đồng tuyết, ngã rồi không biết bao nhiêu cái mông ngồi xổm. Tôi thậm chí còn đặt cổ của mình, suýt nữa thì bị gãy. 2 ngày sau tôi đều nghiêng đầu chơi với anh ta. Rất buồn cười. Tiểu Xuân người này đặc biệt thích tuyết rơi. Hắn sẽ luôn bất chấp cái lạnh chạy ra bãi đất trống, nhìn lên và nhắm mắt lại để cảm nhận những bông tuyết rơi. Đông Đông làm gì vậy? Bạn đã bao giờ nghe một bài thơ chưa? Thơ gì? Hắn chiêu nếu là đồng lăng tuyết, đời này cũng coi là đầu trắng. Nhìn kìa, hai chúng ta có tính là cùng lâm tuyết không? Vậy ý bạn là bạn muốn chia sẻ đầu trắng với tôi? Haha, xin lỗi vì đã từ chối. Vậy anh còn hỏi tôi? Tôi thích trêu chọc bạn. Tôi nghĩ bạn dễ thương. Tôi dễ thương. Bạn xem tôi gần đây luyện tập cơ bắp to lớn này. Bạn có thể đổi một cái khác không? Một tính từ chậm hơn để mô tả tôi. Vậy tôi gọi bạn là dễ thương. Được chứ? Gọi tôi thế nào cũng được. Ý bạn là gì khi ai để tôi? Không có nghĩa gì cả. Khởi đầu của tình yêu luôn là hai bên cẩn thận thăm dò, kéo qua lại. Mệt là rất mệt,
Nhưng những người đã trải qua nó đều biết, kéo thích hợp, hãy vui vẻ. Tuyết ngày càng lớn. Hazo quay đầu nhìn tôi. Đông Đông, sau khi tốt nghiệp đại học tôi muốn đến Quảng Châu phát triển. Đến lúc đó nếu bạn đến, em chăm sóc anh. Ý tôi là tôi có thể chăm sóc cuộc sống của bạn. À không. Ý tôi là tôi có thể giúp cô thuê nhà. Thuê nhà. Vậy cậu có đến không? Vâng. Cô muốn tôi đến không? Tôi hy vọng. Tôi biết rồi. 1 tháng sau, Tiểu Xuân mua một cái từ Thành Đô, vé máy bay đến Quảng Châu. Tôi đã sắp xếp việc thuê nhà cho anh ta như đã hẹn. Hắn nói muốn trả ơn tôi, muốn mời tôi đi ăn cơm xem phim. Tôi đã đồng ý. Hơn nữa vừa vặn hôm đó rạp chiếu phim cũng không có ai. Hai chúng ta cô độc nam của nữ ở không có người rạp chiếu phim. Xem một bộ phim tình yêu nội địa cực kỳ tệ hại. Hắn vừa ăn bảo ngô vừa nói chuyện điên cuồng với tôi. Này, bây giờ bộ phim tình yêu này thật là nhàm chán. Cô ý quá. Tất cả đều là thói quen. Thật là chán. Phim giải quốc gia khó xem như vậy, vé còn không đắt như vậy. Nói về lần cuối cùng của bạn. Lần cuối cùng tôi đi xem phim với một cô gái là khi nào? Bạn chuyển chủ đề nhanh như vậy sao? Trả lời tôi đi. Lúc đó tôi vẫn chưa gặp lại bạn. Vậy tôi có thể hỏi anh một chuyện không? Bạn hỏi thì không có ai khác. Bạn có người nào bạn thích không? Nghe câu hỏi này của tôi, Tiểu Xuân cười, không trả lời trực tiếp, mà là mở điện thoại, mở hộp thoại với tôi rồi. Đã nhập 3 ký tự tiếng Anh. Kia. Bạn. À, anh có người mà anh thích. Ai cơ? Tự xem đi. Tôi biết anh có. Cậu có ngốc không? Đây là cái gì vậy? Nghĩa là sao? Tiếng Anh. Tiếng Anh. Yêu. Bạn. Bạn ơi, tôi ơi. Người bạn thích là tôi đây. Người tôi thích là bạn. Đủ thẳng thắn chưa? Đồ ngốc. Khoảnh khắc đó, Tiểu Sơn đột nhiên dán mặt vào trước mặt tôi. Lúc này tôi mới phản ứng lại, tôi đã ngu ngốc đến mức nào. Nhưng kể từ khi anh ấy thể hiện trái tim của mình trước, vậy thì tôi cũng không chịu thua kém. Đã đến lúc chủ động tấn công rồi. Sao cậu lại nắm tay cậu? Cô chắc chứ? Chắc chắn cái gì? Nắm tay tôi thì phải ở bên tôi. Cậu nghiêm túc đấy. Tất nhiên là tôi nghiêm túc. Ai bảo em thích anh hồi trung học cơ sở chứ? Chờ một chút. Cô nói cô thích tôi từ hồi trung học cơ sở. Vậy tại sao bạn lại từ chối tôi? Bởi vì tôi biết khi kỳ thi trung học kết thúc, tôi sẽ về quê. Và lúc đó điểm của bạn rất tệ. Tôi sợ bạn khi tôi học. Và anh nghĩ đi, nếu chúng ta đã ở bên nhau, sau này chắc chắn cũng sẽ chia tay. Bây giờ có lẽ sẽ không gặp lại nhau. Hai chúng ta cũng sẽ không nắm tay nhau nữa. Cho nên nói, mọi thứ có phải là sự sắp xếp tốt nhất không?
Ừ. Bỏ lỡ vốn là để đoàn tụ tốt hơn. Tôi lấy hết can đảm nắm chặt tay hắn. Lòng bàn tay anh ấy rất ấm áp. Nhưng tay kia của tôi đột nhiên mất kiểm soát. Lạc đường rồi. Đừng sờ tay. Có ai đó đằng sau camera đang nhìn chằm chằm vào chúng tôi. Cậu đang nói gì thế? Tôi không sờ vừa đâu, tay tôi đặt trên đùi tôi đây. Đó là chân tôi. Đồ biến thái. Nhớ lâu chưa? Ô cái gì mà chân không có chân vậy? Không quan trọng. Ogo, anh nói đi. Cái này trốn trong camera. Phía sau xem hai chúng ta yêu nhau người. Giờ anh đang làm gì vậy? Vâng. Chắc là một cái răng to ở đó cười đi. Có lẽ còn nằm nghiêng trên giường sạc điện đây. Đang tắm chạy bộ làm bài tập là có thể. Vậy có lẽ còn nghe giọng nói của tôi mà ngủ rồi. Vậy hai ta nói tiếp đi. Nói tiếp đi. Nói cũng rất buồn cười. Sau khi chúng ta ở bên nhau, lần đầu gặp gỡ hẹn hò, không phải tìm một nhà hàng ngon để ăn một bữa ăn ngon, mà là tìm một thầy bói. Hãy để anh ấy tính toán tương lai của chúng ta. Đại sư với tay nhỏ nói ra 8 chữ chân ngôn. Hai người muốn ở bên nhau. Nhưng không còn nữa, không phải lúc đó bạn nói tiếp đi. Tôi đưa hết tiền cho anh rồi. Không phải 8 chữ 2 dấu chấm câu. Ông tính tôi 200 tệ. Ngươi là người à? Đến phải. Đại sư chậm rãi giơ hai ngón tay ra. À, tôi và Tiểu Xuân cùng lúc phát ra nghi vấn. 2 năm đại sư chậm rãi mở miệng. Thêm 200. Tôi sẽ mặc mẹ anh. Tôi đã nói với anh là hắn là một tên khốn. Thần Côn, chờ một chút. Đừng vội. Nếu anh ta nói có lý thì sao? Nếu như sau này chúng ta thật sự sẽ chia tay, không thể đi đến cuối được. Này, sao có nhiều như vậy? Cho dù có, tôi cũng muốn đi cùng cô. Vậy nếu cuối cùng chúng ta chia tay, không phải cả hai chúng ta đều vô ích sao? Tại sao lại vô ích? Chẳng lẽ biết kết quả, không thể tận hưởng quá trình sao? Dù sao cũng là nếu. Vậy thì tốt hơn là hãy tận hưởng thực tế hiện tại trước. Ai biết tương lai sẽ ra sao? Đúng không? Vậy nếu như vạn nhất tam thể kia người đến trái đất, nhân loại bị hủy diệt, chúng tôi vẫn ở bên nhau trong những giây phút cuối cùng, đó không phải cũng là một kết quả sao? Nếu anh muốn nói vậy, tôi vẫn nghĩ tốt hơn là trái đất sẽ bị hủy diệt sau. Tại sao? Em gặp lại anh rồi. Nhưng thật kỳ lạ, một miếng không lâu sau khi tính mạng xong, đột nhiên có thư từ nhà hắn, nói cho anh ta ở Thâm Quyến tìm được một công việc được trả lương cao. Hãy để anh ấy nhanh chóng đi làm. Mặc dù Quảng Châu đến Thâm Quyến cũng là 100 km, nhưng với chúng tôi đã là tình yêu đường dài rồi. Được rồi, tiếp theo nhé. Mang đến cho bạn bản gốc mới nhất của Neo. Đọc thơ. Tình yêu đường dài là một màn hình điện thoại di động nhỏ. Tình yêu đường dài là một màn hình điện thoại di động nhỏ. Tôi ở đây. Cậu ở đằng kia. Tin nhắn bạn gửi tôi không trả lời. Ngươi nghi ngờ ta lừa dối. Tin nhắn tôi gửi bạn không trả lời. Bạn nói giọng tôi lạnh lùng không muốn trả lời. Tôi nói em yêu. Không được. Cho bạn tan làm, chúng ta sẽ quay video đi. Em nói em yêu, anh xin lỗi. Hôm nay lãnh đạo cháu lại họp vào giờ tan làm rồi. Tình yêu đường dài là một màn hình điện thoại di động nhỏ. Tôi ở đầu này, bạn ở đầu kia. Tôi muốn bạn ở bên tôi khi tôi buồn. Cậu nói cậu đang chơi game. Tôi quan tâm đến anh. Bạn nói vết thương nhỏ này không sao. Tôi nói em yêu.
Thật sự không được, tôi quay lại một chuyến, cùng bạn đến bệnh viện xem đi. Tôi không muốn làm phiền công việc của anh. Thật rắc rối khi quay lại một chuyến. Một ngày nào đó, bạn lại đột nhiên nói với tôi hôm nay tâm trạng tôi không tốt. Chúng ta cãi nhau đi. Này cãi nhau cái gì vậy? Thậm chí không thấy mặt. Muốn bị người đánh hai cái cũng không có cách nào. Đồ biến thái. Tôi nghĩ là anh nghĩ đến thằng biến thái. Mê mang hơi buồn nôn. Nhưng em cũng nhớ anh. Không được. Ngày mai tôi tan làm lái xe đến gặp. Bạn một bên đi. Gặp một lần là được. Được rồi, miễn là bạn đến. Em đợi anh. Vậy nghỉ ngơi sớm đi. Được. Ngủ ngon. Yêu anh. Tình yêu đường dài là một màn hình điện thoại di động nhỏ. Tôi ở đây. Cậu ở đằng kia. Sắp đến cuối năm 19 rồi. Mọi người đều biết chuyện gì đã xảy ra. Đơn vị của họ trực tiếp nghỉ 3 tháng. Hắn cũng không về quê được. Cho nên dứt khoát là ở lại nhà tôi đón năm mới. Với bố mẹ tôi. Bố mẹ tôi rất thích anh ấy. Tôi cảm thấy tính cách văn học trầm nặng của anh ấy đặc biệt tốt. Con người cũng đẹp. Nhưng họ cũng biết tình cảm dù sao cũng là chuyện của hai người trẻ tuổi. Họ không dễ can thiệp. Chỉ là điên cuồng nháy mắt cho tôi để tôi nắm chặt. Sau khi kết hôn, anh ấy lại trở lại thâm quyến đi làm. Nhưng tôi đã mất việc. Còn cãi nhau với gia đình. Chuyển ra ngoài sống một mình. Tôi thuê một căn nhà ở một ngôi làng gần đó. Tìm việc trong ngày. Buổi tối chạy lưới hẹn xe. Tiểu Xuân mỗi tuần ngày nghỉ để chủ động đến cùng tôi. Và điều làm tôi cảm động nhất là giá nước trong thành phố rất đắt. Cho nên lúc đó tôi sống rất kết thúc. Nhưng mỗi lần anh ấy quay lại sẽ mở vòi nước một chút. Đích đến tắc với một thùng nước lớn. Cười nói với tôi, như vậy không cần tiền nước nữa. Mặc dù phí nước tôi không trả thiếu $1, nhưng tôi nghĩ anh ấy như thế này thật sự rất dễ thương. Thực ra điều kiện ở nhà Tiểu Xuân rất tốt. Cha mẹ giới thiệu anh ta với người hẹn hò đều là loại công tử nhà giàu có điều kiện đặc biệt tốt. Nhưng hắn không có lựa chọn sống một cuộc sống như vậy. Thay vào đó, hãy chọn một ngôi nhà nhỏ trong một ngôi làng trong thành phố. Ở lại với tôi. Tiểu Xuyên, nếu tôi hết tiền, em sẽ ở bên anh chứ, đồ ngốc. Tôi là khi bạn không có tiền. Cùng với anh. Sinh nhật của bạn sắp đến rồi. Bạn muốn quà sinh nhật gì? Tặng quà sinh nhật gì vậy? Còn tiêu tiền bừa bãi, đồ khốn nạn. Bạn có thể ở lại với tôi. Không cần tặng quà. Nhưng tôi không muốn anh phải chịu khổ với tôi. Tôi không ủy khuất. Tôi là đối tượng của bạn. Em thích anh. Tôi không thấy khổ. Cô có thể ở lại với tôi. Khoảnh khắc đó, tôi nghĩ cả đời tôi là anh ấy. Tôi thực sự nợ anh ấy rất nhiều. Rất nhiều. 2 hoặc 3 năm sẽ sớm trôi qua. Cuối cùng tôi vẫn không thể chịu được sự đánh đập của xã hội. Cúi đầu nhận nhầm về nhà. Cũng nhận được sự ủng hộ của bố mẹ. Mở một quán bar nhỏ với một người bạn. Thời gian vừa mở cửa, hầu như mỗi cuối tuần sẽ từ thâm quyến trở về giúp tôi. Hắn rõ ràng là một người đặc biệt không thích khói dầu, nhưng sẵn sàng vì tôi. Khoai tây chiên cả đêm trong bếp. Cúi xuống để phục vụ khách hàng đến uống rượu cho tôi. Thực ra trong lòng tôi đã nghĩ đến việc cưới cô ấy cả trăm lần rồi.
Tình yêu đẹp làm sao? Thực tế có bao nhiêu tàn nhẫn? Chúng tôi đã yêu nhau 3 đến 4 năm. Cô ấy thậm chí còn không biết tôi tồn tại. Bởi vì yêu cầu của gia đình anh ta tương đối cao. Và lúc đó tôi vẫn chưa đạt đến trình độ đó. Nếu bị cha mẹ hắn biết trước, có lẽ nó sẽ khiến chúng ta chia tay càng sớm càng tốt. Cho nên mấy năm đó tôi phiền nhất là ngày đầu năm mới. Bởi vì chỉ cần qua lễ Tiểu Xuân sẽ về quê. Về nhà sẽ bị điên cuồng thúc giục kết hôn. Nó là đứa trẻ ngoan, không muốn làm tôi buồn, lại không dám vô lực thêm người. Chỉ có thể kẹp ở giữa, chính mình âm thầm chịu hết thảy ủy khuất. Tôi thực sự bất lực, rất thương anh ấy, nhưng cũng không có cách nào. Bởi vì giá nhà thực sự quá đắt. Một năm nào đó, tôi có cơ hội đến nhà anh ấy ăn cơm. Nhân tiện, lái xe đón hắn về Quảng Châu bạn học cũ thân phận. Bố mẹ cậu ấy rất tốt, đặc biệt nhiệt tình, cơm cũng rất ngon. Nhưng trên bàn ăn, không thể tránh khỏi đều sẽ hỏi mấy câu hỏi đó sao? Bao nhiêu tuổi rồi? Có đối tượng chưa? Tuổi gần đủ rồi, bạn có thể chuẩn bị kết hôn rồi. Lúc đó cho tôi mồ hôi lạnh căng thẳng. Được, Tiểu Xuân vẫn ở dưới bàn nắm tay tôi an ủi tôi. Đôi khi tôi cũng nghĩ, sao hai ta bên nhau lâu như vậy? Tại sao tôi vẫn chỉ có thể lén lút? Ngay cả thân phận tôi là bạn trai của Tiểu Xuân, không thể chủ động nói chuyện với cha mẹ anh ấy. 25 là một tuổi khó xử. Lúc thúc giục kết hôn nói không còn trẻ nữa nên kết hôn rồi. Lúc chết nói trẻ như vậy thật đáng tiếc. Tôi muốn nói xin lỗi với thế giới, người đến từ chối, nhưng thế giới sẽ chỉ âm thầm nói cho bạn biết. Xin lỗi. Cậu là ai? Tình yêu đường dài của chúng ta cũng vì ảnh hưởng của nhiều yếu tố khác nhau, càng ngày càng tra tấn. Tiểu Xuân là một người đặc biệt cần bầu bạn, mà gia đình anh ta cho anh ta áp lực kết hôn rất lớn. Khi tôi đi vắng, anh ấy sẽ suy nghĩ vào ban đêm, nghĩ lung tung sẽ khóc. Khóc thì gọi cho tôi. Sau đó tôi sẽ rất thương anh ấy. Tôi sợ nhất là hắn khóc, nhưng tôi không thể làm gì được. Nói vài lời với màn hình điện thoại, điều gì có thể thay đổi? Không gì có thể thay đổi. Tình cảm của chúng tôi dường như dần dần rơi vào trạng thái rất bất lực. Rõ ràng chỉ cách nhau 100 km. Do ảnh hưởng của dịch bệnh, gặp mặt cũng khó lắm. Đến cuối cùng, cả hai chúng tôi đều không thể chịu đựng được nữa. Sau khi chia tay, chúng ta đều nghĩ một, khi nó sẽ từ từ trở nên tốt hơn. Mới phát hiện, không về được, cũng không thể kéo dài được nữa. Này, chúng tôi quyết định một chuyến nữa đến núi Trường Bạch. Sau trận tuyết lớn cuối cùng, kết thúc mối quan hệ của chúng ta. Vậy, chúng ta không gặp nhau để yêu nhau nhiều hơn, mà là vì chia tay sao? Hôm đó có một trận tuyết rất lớn. Ngay cả tôi một người miền Bắc cũng cảm thấy phóng đại. Chúng tôi nằm trong tuyết. Tiểu Xuân hỏi tôi rất nhiều câu hỏi. Tôi không biết phải trả lời thế nào. Chỉ là bất đắc dĩ, nhìn chăm chăm vào từng mảnh tuyết rơi trên bầu trời. Hôm nay nếu là tuyết Đồng Lăng, đời này cũng được. Tổng đầu trắng chúng tôi, con có cơ hội đầu trắng không?
Nhưng đêm cuối cùng ở núi Trường Bạch cũng là thỏa thuận của chúng tôi. Đêm cuối cùng trước khi chia tay, không ai ngủ cả, không ai nói gì cả. Thế giới yên tĩnh. Tôi chỉ có thể nghe thấy tiếng khóc nhỏ của anh ấy. Nó khóc cả đêm. Tôi đã ôm anh ấy cả đêm. Cuối cùng anh ấy ôm chặt cơ thể tôi, mắt đỏ lên và nói với tôi: không chia tay nữa. Em vẫn còn chờ anh. Giờ anh chỉ muốn ở bên em. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Không gì có thể thay đổi cho đến năm nay. Không gì có thể thay đổi. Này, kết lớn quá. Ôi được rồi. Rất nhiều người đến nghe câu chuyện của chúng tôi. Nếu cậu tiếp tục nói như vậy thì sẽ khiến người ta khóc mất. Ôi, cậu yên tâm đi. Sức chịu đựng của khán giả của tôi, đó đều là bất khả chiến bại. Hơn nữa, nếu phát triển theo kịch bản bình thường, 1 năm nữa chúng ta sẽ chia tay. Đúng không vợ? Đây là thực tế. Thực tế mặc dù rất tàn nhẫn, nhưng thực tế cũng luôn có một mặt mà chúng ta không thể tưởng tượng được. Nếu có thì sao? Nếu có thì sao? Giữa 24 năm, Tiểu Xuân đưa tôi chính thức đi gặp bố mẹ cậu ấy. Tôi đã kể hết về gia đình và khả năng của mình. Ban đầu tôi nghĩ cha mẹ anh ấy sẽ nói rất nghiêm túc, hai chúng ta không thích hợp để kết hôn, chia tay sớm. Nhưng phản ứng của hai người họ không như tôi mong đợi. Nhẹ nhàng và thậm chí một chút thích tôi. Sau này tôi mới biết Tiểu Xuân đang làm việc cho bố mẹ cậu ấy, luôn khen tôi đối với anh ấy tốt như thế nào, yêu anh ấy như thế nào. Mặc dù cha mẹ anh ấy, tôi thực sự muốn anh ấy kết hôn sớm hơn, nhưng cũng có một tiền đề. Tất nhiên họ muốn con gái mình hơn kết hôn với người anh ấy yêu và yêu anh ấy. Và người đó là tôi. Vậy cha mẹ anh ấy cũng chủ động giảm yêu cầu rất nhiều. Đúng lúc đó giá nhà cũng giảm rất nhiều. Mọi đám mây đều có lớp lớp bạc. Thêm vào đó, bố mẹ tôi đã hỗ trợ. Tôi đột nhiên phát hiện hình như tôi có thể mua được nhà ở Thâm Quyến. Mặc dù cũng chỉ là trả trước mà thôi, nhưng cũng đủ cho cả hai chúng ta bắt đầu một gia đình nhỏ mới. Hóa ra trong câu chuyện này không có nhân vật phản diện. Hóa ra chỉ là không ai muốn làm thất vọng. Tình yêu. Chúng tôi quen nhau 16 năm, cùng nhau 6 năm, yêu xa 5 năm. Cuối cùng cũng vượt qua được những ngày tháng khó khăn. Gặp phụ huynh tặng quà, cải tạo nhà, nhận giấy phép cho đám cưới, mọi thứ trở nên tự nhiên. Và ngày chụp ảnh cưới, và tôi đột nhiên phát hiện ra tôi dọn dẹp một lần, đó cũng là một chút xinh đẹp, thậm chí còn hơi đẹp trai. Vợ đẹp trai. Nhìn tôi trong gương đi, có phải hơi đẹp trai không? Anh nhìn xem tôi gần đây luyện được cơ bắp to nào. Sao rồi, bạn đừng làm phiền nữa. Tôi đeo khăn trùm đầu và bó hoa. Bạn mặc áo ba lỗ ở đây để khuây cơ bắp. Tôi sợ người khác nhìn thấy và cười nhạo chúng tôi. Này, vậy tôi không quan tâm hôm nay tôi nói gì. Không xấu không xấu. Đẹp trai quá, được chứ? Vậy bạn có thể nói lại với tôi câu nói đó không? Câu nào? Chỉ câu đó thôi. Khi tôi nói với bạn, có bạn trả lời tôi. Lâu rồi không nghe, tôi hơi nhớ bạn phải không?
Tôi khen anh đẹp trai, anh còn muốn nghe câu nói đó nữa. Tôi có muốn nghe không? Tôi có muốn nghe không? Hôm, xin lỗi vì đã từ chối.